Xin chào các bạn đã đến hoặc là quay lại với kênh của mình. Thì hôm nay mình sẽ cảm nhận về một con Squid rất là hot trong thời gian gần đây, đó là con Fantasy Diva này. Thì về cơ bản thì nó có thông số như sau: top housing và bottom housing là PC, stem là palm và lực nhấn là khoảng 37 gram. Thì sau đây mình sẽ mở cái Squid ra và xem cấu tạo của nó như nào. Thì đây là cái cấu tạo, mình đã mở nó ra. Thì đây là cái bottom, đây là cái top housing. Thì về cảm nhận của mình thì cái nhựa của con này là khá là tốt trong cái khoảng giá từ khoảng 6k. Đây là stem. Không giống như Fantasy Virus thì con này không phải là stem 2 khớp mà chỉ là một stem 1 khớp, một bình thường. Và nó đã có một lớp pre-loop rất là mỏng. Ở trên camera thì rất khó thấy. Nói chung cái lớp pre-loop này thì anh em có thể loop chồng lên luôn, không cần clean. Tiếp theo mình sẽ lắp vài con stock vào đây gõ và so sánh với những cái con linear khác. Giới thiệu về cái kit của mình đang dùng đây là kit Feather 68 và bộ keycap là SAFP Laser Grab. Chắc mình sẽ gắn 4 con stock lên đây và test. Mấy con trên này thì mình đã loop hết rồi. Giờ gắn lại con stock vào. Thì lúc nãy chưa nói là con này có 5 pin nhé. Cắm vào những con có hot scrap thì khá là chắc chắn. Đây, 4 con này là stock. Do con phím này là tray mount nên là âm nó không đều lắm. Về cảm nhận cá nhân thì mình thấy stock con này là đã khá là mượt rồi. Anh em có thể dùng luôn hoặc là có thể loop. Sau đây mình sẽ gõ mấy con đã loop xem âm nó khác như nào. Về cơ bản thì nó không khác biệt nhiều, chỉ những con loop thì nó sẽ trầm hơn một tí. Giờ mình sẽ lắp thêm mấy cái con linear khác vào xem âm của nó có khác nhau nhiều. Mấy con này mình sẽ dùng con này cũng là stock để so sánh với nhau. KTT Strawberry, God Pro Yellow. Đây là KTT Red White.
Ok, chắc mình gắn như vậy thôi. Trước khi start test thì mình sẽ xem cái độ rung lắc của cái stem hoặc là stem của mấy con này. Về cơ bản thì mình thấy nó là khá chắc chắn, ngang với KTT Red White hoặc là có thể chắc hơn, nhưng mà không bằng con KTT Strawberry này. Con Strawberry hầu như nó rất ít wobble, lắc cả toàn bộ cái switch đều lắc theo luôn, bởi vì nó là 3 pin nên nó không bám chắc. Ok, bây giờ mình sao test. Đây là Diva Stop. Đây là KTT Strawberry Stop. Đây GAT Pro Zero Stop luôn. Đây là KTT Red White Stop. Không biết lên video như nào nhưng mà mình nghe thấy thì GAT là nó trầm nhất, còn cái con Diva này thì nó còn clash hơn cả KTT Strawberry. Nó kêu to hơn. Để mình thử xem cái đã lúc rồi thì nó kêu như nào. Sau khi lúc thì nó vẫn kêu to hơn KTT Strawberry. Nó kêu to hơn nhưng mà có vẻ là trầm hơn một tí. Ok, bây giờ mình sẽ tháo hết ra và lắp tất cả các con loop vào để start test. Về cá nhân mình thì thấy con này là tương đối nhẹ, nó chỉ ở khoảng 37g, thì nếu mà anh em nào thích gõ nhẹ thì có thể dùng con này. Tính ra thì nó cũng không nhẹ lắm, nhưng mà so với những con khác thì nó khá nhẹ hơn, bởi vì mấy con khác toàn tầm 43g trở lên. Anh em nào gõ quen những con 60g thì chắc con này khá là nhẹ. Có một số anh em thì chia sẻ là con này thay lên lò xo khoảng tầm 62g hoặc 63g thì gõ sướng hơn. Cái set keycap này của mình grab toàn bị thọt rất nhiều nút nên chắc là nhìn hơi khó nhìn. Đây, cái hàng dưới cùng, hàng này là bị thọt gần hết, chỉ có chữ V. Ok, bây giờ mình sẽ bật lên và start test.
Ok, thank you tất cả các bạn đã quan tâm và theo dõi.